Chào mừng các bạn quay trở lại với Trí Tuệ Tài Chính, nơi chúng ta tin rằng đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Tôi muốn bắt đầu video hôm nay bằng một tuyên bố có thể gây chia rẽ. 90% nhà đầu tư và cả các chuyên gia trên thị trường hiện nay đang nhìn sai vấn đề của nền kinh tế và thị trường bất động sản. Tất cả chúng ta đều đang nhìn vào một con bệnh. Đám đông thì nói bệnh nhân này sốt cao vì ngân hàng nhà nước siết tín dụng trong nước. Họ nói bệnh nhân này đau đớn vì lãi suất Việt Nam đồng neo cao quá lâu. Họ nói bất động sản đóng băng là do pháp lý, do trái phiếu trong nước. Những điều đó đúng, nhưng đó chỉ là triệu chứng bề mặt. Đó chỉ là cơn sốt, cơn ho. Còn tảng băng chìm thực sự, mầm bệnh gốc rễ, thứ đang âm thầm rút cạn máu của các tập đoàn lớn nhất, lại không nằm ở Việt Nam. Nó nằm ở New York, ở London. Đó là bữa tiệc USD giá rẻ đã tàn. Hình ảnh này làm tôi nhớ đến các chaebol Hàn Quốc hay các tập đoàn Thái Lan trong cuộc khủng hoảng tài chính châu Á 1997. Họ cũng đã từng say sưa vay nợ JPY và USD giá rẻ để bành trướng, và rồi sụp đổ hàng loạt khi tỷ giá đảo chiều và lãi suất quốc tế tăng vọt. Lịch sử không bao giờ lặp lại chính xác, nhưng nó luôn vần. Trong 12 phút tới, Trí Tuệ Tài Chính sẽ mổ xẻ cú sốc kép lãi suất và tỷ giá đã và đang kẹp cổ các doanh nghiệp Việt Nam như thế nào. Tại sao tin tốt lãi suất trong nước giảm chỉ là thuốc giảm đau tạm thời. Và quan trọng nhất, ở cuối video, tôi sẽ cung cấp cho bạn công thức 3 bước để tự đọc báo cáo tài chính, nhận diện chính xác công thức tử thần này trước khi quá muộn. Nếu bạn cũng đang kẹt cổ phiếu hay trái phiếu của một doanh nghiệp đang phải gồng mình trả nợ, thì đây là video quan trọng nhất bạn cần xem trong năm nay. Đầu tiên, chúng ta phải hiểu bữa tiệc USD giá rẻ đã diễn ra như thế nào. Hãy quay ngược thời gian về giai đoạn vàng 2020 đến 2022. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, giữ lãi suất ở mức 0%. Tiền được in ra vô tội vạ. Trong khi đó ở Việt Nam, lãi suất vay bằng đồng Việt Nam, ngay cả trong thời kỳ nới lỏng nhất, vẫn dao động từ 10 đến 12% một năm. Nhưng nếu bạn là một tập đoàn lớn, uy tín, bạn có một lựa chọn khác, vay bằng USD. Các doanh nghiệp lớn, đặc biệt là trong lĩnh vực bất động sản và sản xuất quy mô lớn, khi đó có thể dễ dàng phát hành trái phiếu quốc tế hoặc vay trực tiếp từ các ngân hàng nước ngoài với lãi suất chỉ 3 đến 4% một năm. Chúng ta hãy làm một phép toán đơn giản. Bạn là chủ doanh nghiệp, bạn cần 1 tỷ USD để thâu tóm quỹ đất hoặc mở rộng nhà máy. Phương án 1, vay trong nước, lãi suất 12%. Mỗi năm bạn trả 120 triệu USD tiền lãi. Phương án 2, vay quốc tế, lãi suất 4%. Mỗi năm bạn chỉ trả 40 triệu USD tiền lãi. Bạn tiết kiệm được 80 triệu USD mỗi năm, tương đương gần 2.000 tỷ đồng. Bạn chọn phương án nào? Đương nhiên là phương án 2. Và họ đã làm điều đó. Hàng loạt, hàng tỷ USD tiền rẻ được bơm về Việt Nam. Tiền ồ ạt chảy vào đất đai, vào các dự án khổng lồ, vào các khu nghỉ dưỡng ngàn tỷ. Giá bất động sản được thổi phồng. Các dự án mọc lên như nấm sau mưa. Nền kinh tế tăng trưởng nóng. Nhưng có một vấn đề chết người trong chiến lược đó. Khi họ làm điều này, họ đã đặt cược tất cả tài sản của mình vào một ván bài. Họ đánh cược rằng Fed sẽ giữ lãi suất 0% mãi mãi và tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng sẽ ổn định vĩnh viễn. Đó là một ván cược tất tay dựa trên một giả định không tưởng. Và đây chính là tội lỗi nguyên thủy trong tài chính. Đó là khi bạn vay một đồng tiền mà bạn không kiếm ra được. Nếu bạn nhận ra sự nguy hiểm tột độ của đòn bẩy ngoại tệ này, hãy like video để tôi biết bạn đang theo kịp dòng tư duy này. Và rồi, điều không tưởng đã xảy ra. Bữa tiệc tàn. Không chỉ tàn, mà chủ nợ còn đến đòi nợ gấp. Cú sốc kép lãi suất và tỷ giá ập đến cùng một lúc. Hãy mổ xẻ tuyên bố chính thứ hai. Cú sốc kép này kẹp chết doanh nghiệp như thế nào? Đầu tiên là cú sốc lãi suất. Để chống lạm phát kỷ lục, Fed đã có cú quay xe nhanh nhất lịch sử, tăng lãi suất từ 0% lên hơn 5% chỉ trong vòng hơn một năm. Vấn đề là gì? 99% các khoản vay USD hàng tỷ đô la kia không phải là lãi suất cố định 3 đến 4%.
chúng là lãi suất thả nổi. Công thức phổ biến nhất của các khoản vay này là lãi suất phải trả bằng SOFR cộng với biên độ. SOFR là lãi suất tham chiếu thay thế cho LIBOR cũ. Hãy lấy ví dụ, giả sử biên độ rủi ro mà Ngân hàng Quốc tế áp cho doanh nghiệp Việt Nam là 3%, khi SOFR là 0%, giai đoạn 2020 đến 2021, doanh nghiệp chỉ trả 0% cộng 3% bằng 3%. Rất rẻ. Nhưng khi Fed hành động, SOFR vọt lên 5%. Khoản vay đó ngay lập tức được điều chỉnh lại. Doanh nghiệp giờ phải trả 5% SOFR cộng 3% biên độ bằng 8%. Chi phí lãi vay của họ chỉ sau một đêm đã tăng từ 40 triệu đô la Mỹ một năm, ví dụ trên, lên 80 triệu đô la Mỹ một năm, tăng hơn gấp đôi. Khoản tiền tiết kiệm 80 triệu đô la Mỹ một năm trước đây, giờ biến thành gánh nặng lãi vay tăng thêm 40 triệu đô la Mỹ một năm. Nhưng đó mới chỉ là cú đấm đầu tiên. Cú knock out thực sự, cú đấm thứ hai là tỷ giá. Khi các doanh nghiệp này vay 1 tỷ USD, tỷ giá có thể đang là 23.000 Việt Nam đồng đổi 1 đô la Mỹ. Trên sổ sách kế toán, họ ghi nợ một khoản 23.000 tỷ Việt Nam đồng. Nhưng đến cuối năm 2023-2024, tỷ giá vọt lên 24.500, rồi 25.500. Điều gì xảy ra trên báo cáo tài chính? Dù doanh nghiệp chưa làm bất cứ điều gì, chưa trả một đồng gốc nào, thì khoản nợ 1 tỷ USD kia, khi được đánh giá lại theo tỷ giá mới, ví dụ 25.000, giờ đã nở ra thành 25.000 tỷ Việt Nam đồng. Chỉ riêng việc tỷ giá tăng từ 23.000 lên 25.000, doanh nghiệp đã bỗng dưng ghi nhận một khoản lỗ 2.000 tỷ đồng. Đây được gọi là lỗ chênh lệch tỷ giá chưa thực hiện. Khoản lỗ khổng lồ này được hạch toán thẳng vào chi phí tài chính trên báo cáo kết quả kinh doanh. Nó ăn mòn và quét sạch toàn bộ lợi nhuận, nếu có, mà doanh nghiệp vất vả kiếm được từ hoạt động kinh doanh cốt lõi. Bây giờ bạn đã hiểu tại sao nhiều doanh nghiệp bỗng dưng báo lỗ hàng ngàn, thậm chí hàng chục ngàn tỷ đồng dù vẫn bán được hàng, vẫn có doanh thu chưa. Đó chính là con quái vật tỷ giá đang ăn mòn họ từ bên trong. Đây là đòn kẹp chí mạng. Một bên, chi phí lãi vay, dòng tiền ra, tăng gấp đôi. Một bên, giá trị sổ sách của khoản nợ, tài sản dòng, phình to ra và ăn hết lợi nhuận. Doanh nghiệp rơi vào trạng thái chảy máu tiền mặt nghiêm trọng và bào mòn vốn chủ sở hữu cùng một lúc. Nếu bạn thấy phần mổ xẻ về cơ chế SOFR và hạch toán lỗ tỷ giá này hữu ích và giúp bạn vỡ ra nhiều điều, hãy bình luận từ SOFR xuống bên dưới. Nếu chảy máu là nỗi đau hàng ngày, thì quả bom đáo hạn và rủi ro tái cấp vốn mới là nhát dao kết liễu. Đây là cụm luận điểm thứ 3. Hầu hết các khoản vay trái phiếu quốc tế 1 tỷ USD kia thường có kỳ hạn 5 năm. Giả sử họ vay vào năm 2021, thời điểm tiền rẻ nhất, thì 2025, 2026 sẽ là thời điểm đáo hạn. Khi đáo hạn, họ phải trả lại toàn bộ 1 tỷ USD tiền gốc. Trước đây, khi mọi thứ còn dễ dàng, họ thường làm gì? Họ đảo nợ, tức là họ phát hành một lô trái phiếu 1 tỷ USD mới để lấy tiền trả cho lô 1 tỷ USD cũ. Nhưng bây giờ, năm 2025, 2026, mọi thứ đã hoàn toàn khác. Khi doanh nghiệp này quay lại gặp các ngân hàng quốc tế JP Morgan, Goldman Sachs, HSBC và nói, tôi muốn phát hành 1 tỷ USD nữa. Các ngân hàng quốc tế giờ nhìn vào sổ sách của họ và thấy gì? Họ thấy một doanh nghiệp bất động sản ở một thị trường đang đóng băng. Họ thấy một doanh nghiệp đang gánh chi phí lãi vay 8%. Họ thấy một doanh nghiệp đang lỗ hàng ngàn tỷ vì tỷ giá. Xếp hạng tín nhiệm, credit rating của doanh nghiệp này đã bị hạ xuống mức rác. Ngân hàng quốc tế sẽ nói, ok, tôi vẫn có thể cho anh vay, nhưng lãi suất không còn là SOFR cộng 3% nữa. Thị trường rủi ro rồi. Giờ lãi suất sẽ là SOFR cộng 8%. Điều đó nghĩa là gì? 5% SOFR cộng 8% biên độ rủi ro mới bằng 13% một năm.
một mức lãi suất cắt cổ, một mức lãi suất còn cao hơn cả vay Việt Nam đồng trong nước. Lúc này, doanh nghiệp đứng trước 3 lựa chọn mà tôi gọi là 3 lựa chọn tử thần. Lựa chọn 1, chấp nhận vay mới với lãi suất 13%. Đây là hành động tự sát từ từ. Họ sẽ lấy đâu ra lợi nhuận từ kinh doanh bất động sản đang đóng băng để gánh một khoản lãi 13% bằng USD? Không thể. Lựa chọn 2, bán tháo tài sản. Đây là điều chúng ta đang thấy rất rõ. Họ phải bán đi những con bò sữa, những quỹ đất vàng, những dự án tốt nhất, những tòa nhà văn phòng đắc địa nhất của họ. Và vì họ cần bán gấp để lấy USD về trả nợ, họ phải bán với giá chiết khấu 50%, 60%, thậm chí 70%. Đây là hành động tự cắt đi tương lai phát triển của chính mình. Lựa chọn 3, vỡ nợ, tuyên bố không thể trả. Đây là kịch bản tồi tệ nhất. Khi đó, các chủ nợ quốc tế sẽ kích hoạt điều khoản siết nợ, kiện tụng ra tòa án quốc tế và doanh nghiệp có nguy cơ mất tất cả. Các bạn hãy hiểu rằng, đây không phải là vấn đề của riêng doanh nghiệp A hay B. Đây là một rủi ro tín dụng hệ thống đối với tất cả những ai đã say sưa trong bữa tiệc USD giá rẻ. Họ bị kẹt và gần như không có lối thoát dễ dàng. Vậy là nhà đầu tư cá nhân, chúng ta làm gì? Chúng ta không thể thay đổi chính sách của Fed. Chúng ta không thể thay đổi tỷ giá. Nhưng chúng ta có thể bảo vệ tài sản của mình. Và đây là phần quan trọng nhất của video hôm nay. Châm ngôn của kênh là gì? Đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Trí tuệ là khi bạn biết bạn đang cầm tài sản gì và rủi ro của nó nằm ở đâu. Tôi sẽ cung cấp cho bạn công thức 3 bước kiểm tra báo cáo tài chính mà bạn phải làm ngay lập tức với cổ phiếu hoặc trái phiếu doanh nghiệp mà bạn đang nắm giữ. Bước 1. Mở báo cáo tài chính hợp nhất, bản đầy đủ, không phải tóm tắt của quý gần nhất. Tìm đến phần thuyết minh báo cáo tài chính. Đừng chỉ xem con số tổng nợ ở bảng cân đối kế toán. Hãy tìm bảng thuyết minh chi tiết cho mục vay và nợ thuê tài chính ngắn hạn và vay và nợ thuê tài chính dài hạn. Trong bảng thuyết minh đó, các doanh nghiệp niêm yết bắt buộc phải công bố chi tiết nợ vay theo đồng tiền gốc. Bước 2. Kẻ 2 cột. Cột 1. Tổng nợ vay bằng ngoại tệ USD, EUR, GPI. Cột 2. Tổng nợ vay bằng Việt Nam đồng. Bây giờ, hãy tính tỷ trọng nợ vay ngoại tệ tổng nợ vay. Nếu con số này trên 30%, đó là một cờ vàng cảnh báo. Nếu con số này trên 50%, đó là một báo động đỏ. Doanh nghiệp này đang cực kỳ nhạy cảm với rủi ro tỷ giá và lãi suất quốc tế. Bước 3. Đối chiếu với doanh thu. Đây là bước chí mạng để phân định sống chết. Hãy lật sang báo cáo kết quả kinh doanh và xem bảng thuyết minh cơ cấu doanh thu của họ. Và đây là công thức tử thần bạn cần phải tránh xa bằng mọi giá. Nợ vay 80% là USD, nhưng doanh thu 90% lại là Việt Nam đồng. Ví dụ điển hình, doanh nghiệp bất động sản vay USD để xây dự án, nhưng bán căn hộ và thu tiền của khách hàng bằng Việt Nam đồng. Họ đang lấy một đồng tiền yếu, Việt Nam đồng, để trả cho một khoản nợ mạnh USD, ngày càng đắt đỏ. Họ sẽ chết vì tỷ giá. Ngược lại, công thức an toàn mà chúng ta tìm kiếm là gì? Doanh thu 80% là USD và nợ vay, nếu có, 50% là USD. Ví dụ, các doanh nghiệp xuất khẩu hàng đầu như FPT Software, các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra, dệt may, công nghệ. Họ thu tiền bán hàng về bằng USD. Họ có một hàng rào phòng hộ tự nhiên, Natural Hedge. Khi tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng tăng, khoản nợ USD của họ tăng 1. Nhưng doanh thu USD của họ quy ra Việt Nam đồng cũng tăng 1, thậm chí tăng 2. Họ là vua trong bối cảnh này. Nếu bạn nắm vững được 3 bước kiểm tra báo cáo tài chính này, bạn đã thông minh hơn 95% nhà đầu tư ngoài kia. Hãy bình luận an toàn nếu bạn đã tự tìm thấy một doanh nghiệp có công thức an toàn trong danh mục của mình. Tóm lại, bữa tiệc tiền rẻ toàn cầu đã kết thúc. Những ai say sưa nhất trong bữa tiệc, vay nợ USD nhiều nhất, đang phải trả giá đắt nhất bằng cú sốc kép lãi suất và tỷ giá. Quả bom đáo hạn đang đếm ngược. Là nhà đầu tư thông minh, nhiệm vụ của chúng ta là tránh xa những doanh nghiệp có công thức tử thần và tìm kiếm
bảo vệ những doanh nghiệp có phòng hộ tự nhiên về doanh thu. Hãy nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video cực kỳ quan trọng đó. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Trí Tuệ Tài Chính. Hãy nhớ, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Xin chào và hẹn gặp lại.